Thưa quý vị, vừa cạn còn gọi là sinh đẻ là giai đoạn đỉnh điểm khó khăn nhất của quá trình thai nghén và sinh sản trong cuộc đời của người phụ nữ. Tuy vậy, những năm qua đến với khoa phụ sản Bệnh viện Đa khoa Quảng Nam, hàng ngàn sản phụ khi vừa cạn đều yên tâm, tỏ lòng biết ơn đội ngũ bác sĩ nữ hộ sinh ở đây. Bởi những bác sĩ nữ hộ sinh luôn làm việc đầy trách nhiệm, có nhiều hoạt động đồng hành cùng sản phụ và người nhà trong suốt quá trình sinh nở. Hướng đến 68 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam 27 tháng 2 năm 1955, 27 tháng 2 năm 2023, chuyên mục Nhịp điệu cuộc sống hôm nay có phóng sự sau. Sau 9 tháng 10 ngày mang nặng, thai phụ bước vào giai đoạn đẻ đau. Một cuộc chuyển dạ thường kéo dài từ 6 đến 12 giờ và có thể nhiều hơn đối với những sản phụ sinh lần đầu. Vượt cạn có thể nói là quá trình đau đớn, mệt mỏi về mặt thể chất nhất mà người phụ nữ phải đối mặt. Trong thời khắc khó khăn đó, sản phụ Ngô Ái Liên, phường Hòa Hương, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam luôn có chồng đồng hành bên cạnh. Em được đồng hành với vợ khi đẻ, em cảm giác rất là hồi hộp và cũng rất là vui mừng vì có y tá bác sĩ ở đây hỗ trợ rất hết mình đó em. Cảm xúc em từ nói chung là rất là nhiều cảm xúc, vừa vui mà cũng vừa xúc động. Từ năm 2019, khoa phụ sản Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Nam triển khai mô hình phòng sinh thân thiện. Mô hình này đi vào hoạt động đã giúp người nhà có cơ hội được đồng hành cùng sản phụ trong suốt quá trình chuyển dạ. Sau thời gian da kề da, người nhà có thể đứng cùng sản phụ để hỗ trợ cho bé bú trong những giờ đầu tiên. Nghe qua rất đơn giản, nhưng để thực hiện phải có sự chuẩn bị chu đáo. Không chỉ tối ưu hóa cơ sở vật chất, đảm bảo các khâu trật tự an toàn và vệ sinh, bệnh viện phải xây dựng quy trình hướng dẫn các bước thực hiện cụ thể. Hoạt động phòng sinh thân thiện ở Bệnh viện Đa khoa Quảng Nam đã đi vào nền nếp và được người nhà cũng như sản phụ phối hợp hiệu quả, mang lại rất nhiều lợi ích. Khi có người đồng hành cùng phòng sinh đem lại rất nhiều lợi ích. Chúng ta thì cái tóm tắt trong cả hai nhóm là một nhóm tăng và nhóm giảm. Những cái tăng thì cũng sẽ có lợi và những cái giảm sẽ cũng có lợi. Chúng ta sẽ làm tăng cái khả năng sinh nở âm đạo, tăng khả năng phục hồi của mẹ sau sinh, tăng cái thời gian tỷ lệ cho em bé bú sớm ở trong phòng sinh và kéo dài cái thời gian cho con bú bằng sữa mẹ. Và cái nhóm lợi ích thứ giảm thì cái là giảm thời gian mà chuyển dạ, giảm tỷ lệ mổ lấy thai, giảm sử dụng các thuốc mà sẽ làm tăng ga hầu của tử cung, giảm cái tỷ lệ mà em bé sinh ra cái chỉ số áp ga thấp và cái cuối cùng là giảm cái tỷ lệ trầm cảm sau sinh ở bà mẹ sau sinh. Không chỉ xây dựng phòng sinh thân thiện, với những trường hợp chỉ định mổ lấy thai, khoa phụ sản Bệnh viện Đa khoa Quảng Nam luôn áp dụng quy trình da kề da cho em bé và mẹ ngay sau khi đưa em bé ra ngoài. Điều này giúp trẻ được truyền hơi ấm từ mẹ, tăng cường đề kháng, sữa về nhanh hơn, cũng như rất nhiều lợi ích khác. Để có được sự phối hợp hiệu quả giữa sản phụ, người nhà và đội ngũ bác sĩ điều dưỡng nữ hộ sinh trong việc triển khai các quy trình thường quy, công tác hỗ trợ, tư vấn luôn được khoa phụ sản Bệnh viện Đa khoa đặc biệt chú trọng. Thứ hai, hàng tuần, khoa tổ chức tư vấn, hướng dẫn, giải đáp thắc mắc cho sản phụ và người nhà. Tại đây, những bác sĩ có kinh nghiệm sẽ trao đổi các kiến thức có liên quan đến đồng hành phòng sinh, chăm sóc sức khỏe sản phụ sau sinh, cách rặn đẻ, hướng dẫn nuôi con, sữa mẹ, v.v. Được bên ban lãnh đạo bên khoa sản của bệnh viện tỉnh Quảng Nam cũng đã có những cái buổi chia sẻ về những cái vướng mắc, đặc biệt là riêng em là về cái vấn đề đó là vợ sau sinh và mắc sữa, không có sữa cho con thì cũng đã nhờ cô chuyên khoa 1 chuyên viên cố vấn đã chia sẻ về những cái kinh nghiệm để giúp mà mình khắc phục có lại được cái lượng sữa để cung cấp từ mẹ sang con. Và cái thứ hai đó là về cách vệ sinh sau khi sinh, mà đặc biệt là về cái đẻ mổ. Sau buổi chia sẻ như vậy thì em thấy rất chi là hay, cũng cảm ơn ban lãnh đạo của bệnh viện tỉnh đã tạo điều kiện một buổi vậy để chia sẻ cho tụi em biết những cái vấn đề hiện tại, rồi để tụi em học hỏi thêm cái kinh nghiệm sau này. Đầu năm 2020, với sự hỗ trợ của tổ chức FHI 360 và Ngân hàng Sữa Mẹ Đà Nẵng, Bệnh viện Đa khoa Quảng Nam đã từng bước hoàn thiện cơ sở vật chất, trang thiết bị, chương trình đào tạo, mạng lưới triển khai Ngân hàng Sữa Mẹ Vệ tinh. Một khu vực dành riêng cho Ngân hàng Sữa Mẹ Vệ tinh đã thành hình với đầy đủ trang thiết bị, phòng ốc. Tất cả đều đảm bảo kiểm soát nhiễm khuẩn nhằm mang lại nguồn sữa an toàn và tốt nhất cho trẻ.
Từ ngân hàng sữa mẹ Đà Nẵng về ngân hàng Vệ tinh Quảng Nam là không quá 2 giờ, và sữa phải vận hành trên xe ô tô. Sữa được trong cái tủ đông đá dưới nhiệt độ âm dưới 5 độ và đem về ngân hàng sữa mẹ Quảng Nam, Vệ tinh Quảng Nam là mình để trong cái tủ đông âm 20 độ. Thời gian bắt đầu rã đông cho đến lúc mà cho trẻ bú không quá 48 giờ, và đặc biệt là phải chú ý đến quy trình kiểm soát nhiễm khuẩn để an toàn cho khi trẻ bú. Theo thống kê, hàng năm, Bệnh viện Đa khoa Quảng Nam tiếp nhận khoảng 3.500 phụ nữ đến sinh tại bệnh viện, trong đó có nhiều trường hợp mẹ sinh non cũng như mắc các bệnh lý. Vì vậy, hàng năm có một số trẻ sinh non nhẹ cân ra đời và khoảng gần 1.000 trẻ được sinh ra theo phương pháp mổ lấy thai. Một số trường hợp bệnh lý nặng nằm tại đơn vị hồi sức trung tâm không thể cho con bú. Theo khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới, lựa chọn tốt nhất cho trẻ sinh non và nhẹ cân là sữa mẹ ruột. Lựa chọn thay thế khi không có sữa mẹ ruột là sữa mẹ hiến tặng đã được xử lý và phân phối bởi ngân hàng sữa mẹ. Khi khoa phụ sản Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Nam thành lập ngân hàng sữa mẹ Vệ tinh vào năm 2020, nhiều trẻ sinh non, trẻ sinh ra khi mẹ chưa có sữa ở đây đã được uống sữa mẹ ngay từ những giờ đầu tiên. Thêm thì đánh giá thì cái ngân hàng sữa mẹ nó rất chi là hay, nó hay ở chỗ là khi mà mình thiếu sữa là cái ngân hàng đó lúc nào nó cũng cung cấp lượng sữa và nó không hạn chế về thời gian mà cái lượng sữa cung cấp cho thai nhi. Thì cái đó cũng cái hay, và đặc biệt là cái sự nhiệt tình của các anh chị ở cái bộ phận ngân hàng thì cũng nhiệt tình, cũng chia sẻ, vì khi mình sử dụng mình cũng đâu biết đâu, thì họ cũng đã chia sẻ cách sử dụng, cách bảo quản, xử lý như thế nào. Và khi về phòng thì có những chị hội sinh thì họ cũng chia sẻ những cái bí quyết cách mình chăm con, cho truyền sữa vào con nè, cách xử lý, rồi các tư thế để cho con nó được bú, không bị sặc hay là nó bị ói hay bị trào. Thì nói chung là em rất chi là hài lòng về cái dịch vụ và cái nhân viên ở của bệnh viện này. Chúng tôi thấy rằng cái hiệu quả đem lại của ngân hàng sữa mẹ Vệ tinh rất là tốt cho bà mẹ và trẻ sơ sinh. Cụ thể là trong 3 năm mà sử dụng sữa mẹ thanh trùng thì chúng tôi chưa thấy trường hợp nào em bé có những tác dụng phụ hay những là tai biến trong vấn đề sử dụng sữa mẹ thanh trùng, và cái điều này đem lại cái sự hài lòng của người bệnh. Và chính vì vậy mà chúng tôi có thể duy trì tiếp tục các vấn đề nuôi con bằng sữa mẹ trong những ngày ở bệnh viện cũng như trong thời kỳ hậu sản. Cái này có thể là kéo dài nuôi con bằng sữa mẹ hoàn toàn trong 6 tháng và kéo dài trong 2 năm. Khoa phụ sản Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Nam có 15 bác sĩ, 43 nữ hộ sinh hộ lý. Sự ra đời của ngân hàng sữa mẹ Vệ tinh là nỗ lực rất lớn của đội ngũ y bác sĩ và nữ hộ sinh ở đây. Mặc dù thêm việc, nhưng ai cũng phấn khởi và đồng thuận chia sẻ công việc với nhau vì mục tiêu chung là thúc đẩy nuôi con sữa mẹ. Với nhiều giải pháp y tế, tháng 10 năm 2019, Bệnh viện Đa khoa Quảng Nam đã được Bộ Y tế công nhận là một trong 5 bệnh viện đầu tiên trong cả nước đạt danh hiệu Bệnh viện thực hành nuôi con bằng sữa mẹ xuất sắc. Và điều quan trọng hơn là hiện nay tỷ lệ nuôi con bằng sữa mẹ hoàn toàn tại thời điểm xuất viện ở khoa hậu sản ngày càng tăng. Nhận thức của sản phụ, người nhà và cả cộng đồng về việc nuôi con bằng sữa mẹ ngày càng cao. Để có thể đồng hành cùng người nhà và sản phụ trong cả quá trình trước, trong và sau sinh, đội ngũ bác sĩ điều dưỡng và nữ hộ sinh của khoa phụ sản luôn cập nhật kiến thức mới, không ngừng nâng cao chuyên môn cũng như thái độ phục vụ. Trong số 15 bác sĩ ở khoa phụ sản, có nhiều bác sĩ có tuổi đời còn khá trẻ nhưng luôn dành nhiều tâm huyết trong công việc. Chứng kiến những sản phụ và những người nhà vô viện sinh thì sau khi mà họ trải qua những cái phút giây mà trong phòng sinh cực khổ cũng như là vui sướng, thì mình cũng thấy là mình có một chút cộng đồng và mình cũng thấy là mình rất là vui khi mà chứng kiến khi mà em bé nó chào đời. Khi mà em bé cất tiếng khóc thì mình thấy rất là vui, cho nên mình cũng muốn góp một chút công sức cũng như tri thức của mình để cố gắng giúp cho sản phụ được mẹ tròn con vuông. Thì từ đó mình có động lực để mình phấn đấu tốt nghiệp cũng như là phấn đấu để vào khoa sản. Đối với cái cơ sở vật chất của khoa phụ sản Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Nam thì chúng tôi là bệnh viện hạng 1. Do đó thì ban giám đốc rất là đầu tư về nhân lực cũng giống như là nguồn lực trong vấn đề là phục vụ bệnh nhân.
Khoa chúng tôi hiện tại có 15 bác sĩ, như vậy là chúng tôi đã chuyên khoa hóa cho một số bác sĩ trẻ liên quan tới lĩnh vực phẫu thuật phụ khoa, rồi phẫu thuật nội soi, phẫu thuật ung thư phụ khoa. Cũng giống như trong vấn đề về sản khoa thì chúng tôi đẩy mạnh cái công tác tiền sản. Liên quan tới hiếm muộn, chúng tôi đang cố gắng đẩy mạnh cái vấn đề là bơm tinh trùng vào buồng tử cung. Đó là một trong những cái bước đầu của cái đơn vị hỗ trợ sinh sản Bệnh viện Đa khoa Quảng Nam. Thì chúng tôi hy vọng với những cái sự chuyên khoa hóa như vậy, kèm với cái sự đầu tư của ban giám đốc, thì tôi nghĩ với cái sự là cải thiện về cái cách làm việc, giống như là phát huy hết cái vai trò của cái đội ngũ trẻ, thì tôi hy vọng là họ sẽ là ngoài cái việc mà ứng dụng những cái khoa học kỹ thuật tiến bộ, thì các bác sĩ sẽ nâng cao cái tinh thần trách nhiệm của mình để phục vụ người bệnh ngày càng tốt hơn. Với nhiều giải pháp y tế và hoạt động đồng hành cùng sản phụ hiệu quả, tỷ lệ mổ lấy thai ở khoa phụ sản Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Nam ngày càng giảm, chỉ chiếm 31%. Thành quả này là động lực để đội ngũ y bác sĩ và nữ hộ sinh ở đây tiếp tục làm tốt hơn nữa các hoạt động đồng hành cùng sản phụ và người nhà, góp phần mang lại những hiệu quả lâu dài cho sức khỏe của bà mẹ và sự phát triển tương lai của trẻ.